giao diện với nhau này. Thì các bạn nhìn là mình quét cái này nó cũng hiện ở đây này. Đấy, mình chạy thế nào thì bên này nó cũng hiện như thế này. Mọi người chỉ cần xem duy nhất video này thôi. Đối với những người nào mà mới mua VF3 đang lăn quăng về cái kết nối và cái cổng chia trên VF3 làm sao mà thứ nhất là dùng cam hành trình, thứ hai là kính, thứ ba là của CarPlay và Android Auto, thì đây là video duy nhất mọi người cần xem thôi. Vâng, xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Thì cũng phải loanh quanh khoảng nửa tháng mà chúng ta chưa gặp nhau. Và trong thời gian đấy thì mình cũng loay hoay và mình tìm, cuối cùng mình đã tìm được cái giải pháp toàn diện nhất cho Apple CarPlay và Android Auto. Ngày trước là mình đã giới thiệu cho mọi người 3 cái giải pháp nhưng mà không giải pháp nào mà thực sự mình thấy tối ưu hoàn toàn. Và lần này mình đã tìm ra được một cái giải pháp tối ưu hoàn toàn. Đó là một cái hub, một cái cổng chia điện mà có thể vừa cung cấp nguồn cho cam hành trình, cái hub kính và Apple CarPlay và cả Android Auto nữa. Đặc biệt là Apple CarPlay vì Apple CarPlay nó rất kém thì cái cổng của nó giải quyết tất trong một. Và nếu các bác chỉ sử dụng mỗi cam hành trình thôi thì nó còn tiết kiệm hơn nữa. Và đặc biệt cái giá của nó chỉ loanh quanh khoảng hơn 100.000 thôi, cực kỳ ngon. Đây thì mời các bác vào, và điều này nó chứng minh cho một điều là con VF3 này nó rất kén cổng. Đây, mời các bạn vào trong. Như mình có chia sẻ ấy, là con Apple CarPlay này cái cổng này nó có cái nhược điểm nó rất là kém, nên là mình đã thử khá là nhiều loại hub rồi, cuối cùng không được. Và hôm nọ tình cờ mình thấy một bạn chia sẻ là đã được, thì mình cũng đã tìm đến nó đây. Lần trước mình có giới thiệu cho mọi người 3 cái giải pháp ấy, nhưng mỗi cái giải pháp đều có vấn đề. Cái thì phải sử dụng pin, pin ngoài để kích, cái thì cắm mỗi cái này thôi thì lại không được Apple CarPlay, chỉ được Android Auto thôi. Và cái thứ mình cần tìm đó là một cái cáp này, cáp chia điện này, một cái thương hiệu rất vớ vẩn bên Trung Quốc, mình chả biết nó là Dental gì ấy. Đó, trong cái chất lượng hoàn thiện của nó rất là tốt nhá, rất là tốt luôn. Đây, mình mua loại này là C tu, hai đầu C này là C cái các bạn ạ, C cái, nó có C cái và C đực. C đực là gì? C đực là dạng như thế này. Đây, dạng như thế này mình gọi là C đực, còn đây là cổng C cái. Thì mọi người, nếu mà mọi người sử dụng một cái hub này như mình thì mọi người mua lại hai cái loại mà cổng C này. Còn nếu không ấy, mọi người chỉ sử dụng một cam hành trình thôi và một cái kết nối CarPlay ấy, hoặc là Android, thì mọi người mua một cái cổng, nó cho tùy chọn nhé. Có thể cổng chỗ này là Type A, có nghĩa là USB-A ở đây, cắm một phát, cắm thông qua cái cổng điện này vào luôn, không cần cái hub này nữa. Đấy, thì các bạn sẽ tiết kiệm được thêm cái tiền mua cái hub này. Nhưng mà ở đây mình dùng thêm một thiết bị nữa, đó là cái hub kính, hub tốc độ kính ấy. Thì mình phải dùng một cái cổng chia điện như thế này nữa. Thế nên là của mình nó sẽ là một dây này và một dây này nữa. Đó. Thì cái này nó tối ưu hoàn toàn so với những giải pháp khác là gì? Thứ nhất, nó tận dụng được cái kết nối có dây trên Apple CarPlay của con VF3. Và mình nói thật, mình thích kết nối có dây hơn không dây. Nhiều người thì thích không dây nó tiện, nhưng có dây nó còn tiện hơn. Thứ nhất, kết nối không dây nó rất tốn điện và nó nóng máy. Thứ hai là cái kết nối có dây ấy, nó không có độ trễ. Cái nghe âm thanh nó cũng hay hơn nhá. Nghe âm thanh vì cái tín hiệu nó truyền thẳng qua dây, nó hay hơn là cái chắc chắn. Thứ ba, nếu đã kết nối được có dây rồi thì mình hoàn toàn có thể cắm cái bộ không dây vào đây thì nó trở thành không dây luôn. Đấy, có nghĩa là cắm được dây đồng nghĩa với được là cắm được cả cái thiết bị không dây nữa. Ở đây mình có cái thiết bị không dây nữa. Tí mình sẽ cho các bạn giải pháp. Trong video này là toàn diện, mọi người chỉ cần xem duy nhất video này thôi. Đối với những người nào mà mới mua VF3 mà đang lăn quăng về cái kết nối và cái cổng chia trên VF3 làm sao mà thứ nhất là dùng cho cam hành trình, thứ hai là kính, thứ ba là Apple CarPlay và Android Auto, thì đây là video duy nhất mọi người cần xem thôi. Những video trước đã xem rồi thì thôi, còn video này là video hay nhất, quan trọng nhất, chỉ cần xem video này được. Cái này trị giá là loanh quanh khoảng 101 rồi. Cái này thì đợt đấy mình mua loanh quanh khoảng gần 200. Đấy, nếu như mình bảo mọi người dùng một cái thôi thì cái này mình sẽ cắm trực tiếp vào đây. Bây giờ mình sẽ cắm vào đây nhé. Quên, mình phải nói rõ chỗ này nó có hai cổng, tránh tình trạng là mọi người cắm nó sẽ không nhận. Nó có cái cổng này là cổng truyền tín hiệu data này, cổng này là chỉ chuyên sạc thôi này. Đây. Nếu mọi người cắm Apple CarPlay và Android Auto vào cổng này nó sẽ không nhận, nhưng cắm vào cổng này nó sẽ nhận. Cổng này nó chỉ cấp nguồn thôi, cấp điện thôi. Đúng cái mình đang rất cần, mình thấy rất là hay. Thứ hai là cắm vào đây nó như cậu với mợ luôn, nó khít thịt luôn, nó đẹp luôn này, nó không bị ấy như này, nó sinh ra để dành cho VF3 luôn, quá gọn. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn nhá, đây là dây nguồn này, là lỗ này nó màu trắng này. Đấy, mình cắm một phát nhận đèn xanh nhá. Rồi mọi người nhìn lên trên để thấy cái Apple CarPlay nó đang chạy, cái cam hành trình nó sẽ chạy. Đây, chạy rồi nhá, áp kính cũng chạy rồi nhá. Rồi, bây giờ đến kết nối Apple CarPlay. Đây, ở đây mình đang có một iPhone 7 và mình đã jailbreak. Nhiều người cũng đắn đo hỏi là làm sao để đưa YouTube, làm sao để đưa những cái ứng dụng khác lên CarPlay. Thì nó phải có một chiếc điện thoại iPhone chạy iOS 16 trở xuống thì mới dùng được. Đây, mình sẽ cắm thông qua cổng này các bạn nhé. Nó tiện ở cái là đây, cắm thế này mình vừa cấp điện nhận rồi này. Này, chuẩn bị này. Thấy chưa? Ngon lành chưa? Ngon lành chưa? Đây nhá. Mình sẽ thử luôn tính năng này để thấy đây, giao diện với nhau này. Các bạn nhìn là mình quét cái này nó cũng hiện ở đây này.
Đấy, mình chạy thế nào thì bên này nó cũng hiện như thế này. Đây là cái tính năng này chỉ áp dụng được khi các bạn dùng cái jailbreak ở trên cái phần mềm này thôi. Đấy, ví dụ như mình đang dùng con iPhone 7. Giới thiệu phần mềm, ngon chưa? 15.8 có nghĩa là mọi người dùng iOS 15 hoặc 16 sẽ sử dụng được. Tại vì sao? Đấy là cái tiêu chuẩn để chúng ta có thể mở khóa ứng dụng trên này. Nếu không thì sẽ không jailbreak được. Mình có một con iPhone 15, một con 13 và một con 17 này, một con 7 này, thì chỉ có con này iOS mới thỏa mãn được thôi. Đấy. Nên là với con này thì chúng ta sẽ giải quyết được, chúng ta sẽ đưa được những ứng dụng lên màn hình. Đây, ví dụ như đây là YouTube. Hiện tại con này mình không lắp sim nên nó đang không có mạng, như mọi người có thể nhìn này. Đấy, có thể đưa vào YouTube vào đây này, đúng không ạ? Đấy, mình có thể thêm cả Instagram, mình có thể thêm cả Safari, mình có thể đây, Safari đây, mọi người có thể nhìn thấy giao diện đây. Đọc web, đọc báo trên này thoải mái luôn, postcard. Nói chung là mọi người thích đưa ứng dụng gì lên đây cũng được, thậm chí là cái phần mềm xem phim. Mình có phần mềm xem phim này, xem được tất cả các phim rạp. Thì nó rất là hay, mọi người không phải mua một cái box Android nữa. Và với cái hub này, cái hub này nó rất hay, nó rất giá trị, tiết kiệm được rất nhiều tiền. Mà quan trọng nhất là nó xài được cái thiết kế có dây này. Cái thiết kế có dây này nó giúp tối ưu quá nhiều trong cái câu chuyện là liên quan đến cái việc mà vừa sạc vừa dùng vừa tín hiệu. Mình rất thích kết nối có dây nhé, lên mình chỉ cắm một tí nó cũng rất tiện. Còn nếu trường hợp các bạn không thích có dây, các bạn thích mọi thứ nó kín đáo, nó xịn sò, nó ok, thì bây giờ mình sẽ giới thiệu với mọi người một cái thiết bị lần trước mình đã giới thiệu trong video kia rồi. Nó chỉ là một cái chuyển đổi từ đây, mình sẽ đút ra nhé, mất tín hiệu luôn này. Đó, mình có một bộ Calling Fit ở đây sau 7749, thể loại cáp kiếc cùng kiếc các thứ, thì cuối cùng chúng ta cũng tìm được giải pháp này. Thực ra nó cũng hay, nghĩa là cắm thằng này vào đây xong rồi cấp nguồn ra cho cái hub này cũng được, mình xài vẫn thấy ổn, nhưng nó lại không cắm được cái có dây. Đấy mới là cái khó chịu của mình. Còn nếu không ấy, mọi người cắm cái này thông qua vào đây, xong rồi chỗ này nó có một nguồn A ra, mọi người cắm vào cái hub này thì nó chi điện đều ra. Đó, tuy nhiên nó sẽ không ổn định điện bằng cái thằng chia như thế này nhá. Chiên hay ổn định hơn. Đây mình sẽ cắm nó vào đây, thì con này nó sẽ chạy CarPlay này, không dây này. Lúc này mọi người có thể giấu nó đi ở đâu cũng được, từ từ đợi một tí cho nó lên nguồn điện đã, xem nó có nhận. Đó, lên rồi, đợi tí nhá, mọi người sẽ nhìn lên trên này nó sẽ xuất hiện tín hiệu này. Rồi, mọi người thấy nó đang nhận này. Đây nhá, mình sẽ chọn, nó chọn luôn rồi. Đó, nó sẽ hiện lên đúng giao diện của con này. Đây, mình lại vào đây nhá. Okay. Mình lại vào đây nhá. Ôi Siri. Nó yêu cầu là muốn lấy Siri thì phải có internet. Đây mình lại vào cái ứng dụng nãy thì mọi người nhìn đấy, cắm không dây nó có độ trễ rất là khó chịu. Đây mọi người nhìn nhá, nhìn này. Đấy, nó có độ trễ không? Đấy, cái kia nó độ trễ nó giảm hơn nhiều. Đó. Thì đây nhá, đây là không dây nhá. Này, mình rút dây này. Thì với cái giải pháp này, nếu chúng ta thích không dây thì chúng ta chỉ mua thêm cái thiết bị không dây nữa. Chúng ta vẫn cắm nguồn vào đây. Thiết bị không dây này nếu có thể thì chúng ta giấu sâu vào trong này được. Đó, giấu vào đây. Ẩn đi thì mọi thứ nó rất là gọn, lên phát nó sẽ kết nối luôn. Thế nên là cái hub này là một cái rất rất đáng mua. Và mình sẽ để cái link hub mua sản phẩm này ở ngay bên dưới phần bình luận, hoặc là mọi người có thể kích vào cái phần mô tả video ấy, nó sẽ có giới thiệu về cái sản phẩm này. Và mình sẽ để cả cái này lẫn cái kết nối không dây này cho mọi người xài. Đấy, mọi người tùy mọi người chọn nhé. Mọi người có thể chọn là cái cổng C này ra một cổng C và một cổng A, hoặc là hai cổng C như mình đều được. Nếu mọi người chỉ cắm mỗi cam hành trình, mình nhắc lại nhé, chứ không lại tránh lòng vòng. Nếu mọi người chỉ dùng mỗi cam hành trình thôi mà không dùng cái hub kính này, thì mọi người chỉ cần mua cái cổng là một tai C và một tai A ra thôi. Tai A ra là cấp điện, còn tai C ấy là kết nối CarPlay và Android Auto có dây. Đấy. Còn trường hợp mà mình không thử Android ở đây, tại vì đã dùng được cho CarPlay là dùng được cho Android. Bọn Apple nó rất bựa nhân, nó rất kén trong cái câu chuyện là tín hiệu và dây, nên là cái dây này thực sự là tuyệt vời, rẻ, chỉ có khoảng hơn 100.000 thôi, 101, 120 gì đấy, nhưng mà nó giúp chúng ta tiết kiệm được rất nhiều thứ, và nó dùng được cái kết nối hay nhất. Đấy, như mình nói đấy, nó là kết nối có dây, ở đây là không dây nhá, dùng không dây máy rất nóng. Đó, nên đây là tất cả những cái giải pháp như mình nói ấy, nó có hai thứ. Nếu đây là cái thiết bị mà gần như mọi người bắt buộc phải mua, mình khẳng định mọi người bắt buộc phải mua cái cổng chia này. Mọi người có thể không cần mua cái hub chia này, nhưng mọi người phải mua cái cổng C bên dưới này, cổng chia như mình nói ấy, là 100 hơn gần 101, 120 đấy. Thì nó vừa cấp nguồn được, vừa là kết nối CarPlay và Android Auto. Đấy là cái duy nhất mọi người phải mua, bắt buộc phải mua khi mà mọi người muốn kết nối với lại trừ khi mọi người không dùng cam hành trình, mọi người chỉ dùng mỗi điện thoại thôi. Đấy, cắm thế này mình vừa sạc được, mình vừa xài được, tiện hơn rất là nhiều. Đấy, mấy nữa mình sẽ mua một cái gá ở đây mình gắn ở đây nữa, để cho nó bớt cái nhiệt độ đi thì nó sẽ ngon hơn nhiều. Đó. Nếu mọi người có câu hỏi gì về cái phần kết nối CarPlay và Android Auto thì hãy để lại bên dưới phần bình luận nhé. Đây là video cuối cùng, có thể là cuối cùng mình sẽ làm về Apple CarPlay và Android Auto về mặt kết nối thôi nhé.
Còn nếu mọi người cần hướng dẫn câu chuyện là jailbreak một cái điện thoại để chúng ta có thể dùng phần mềm này như thế nào, có thể xem YouTube không quảng cáo này, có thể tắt YouTube mà vẫn nghe được nhạc này, thì mọi người hãy để lại bình luận nhé. Mình sẽ làm một cái video hướng dẫn mọi người. Hiện tại thì mình đang hết cái điện thoại mà có thể có iOS 15 hoặc 16, nếu bạn nào muốn có thể liên hệ mình. Mình sẽ miễn phí cho một cái đầu tiên để mọi người có thể cài, và mình sẽ dùng để quay video hướng dẫn cho mọi người. Đấy là tất cả. Nếu mọi người thấy video hay và giá trị, nhớ cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Và sản phẩm bên dưới là bao gồm cái cáp lấy không dây và cái hub này, cái cổng chia điện này, mình sẽ để bên dưới phần bình luận nhá. Hoặc là cái phần mô tả kênh, mọi người chỉ kích vào đấy mua. Nếu mọi người đăng ký ấy, thì sẽ giảm được 18 hay là 20% gì đấy cái giá trị, nên là kích mua hàng qua YouTube ấy, nó sẽ được ưu đãi rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video khác. Và mình cũng đã thử cái này rồi, nếu mà không hiệu quả mọi người có thể hoàn hàng. Đấy là cái hay của việc mua qua Shopee. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại trong các bạn trong video khác.